Mình lấy vợ tròn 20 năm, bạn trẻ có thể giới thiệu cho mình một phát, à nhầm, giới thiệu cho mình một ngày cưới cùng đàn óc được không, chú rể? Chú rể quang diệu của cô dâu Minh Đan à? Thế đây không nói rõ, Minh Đan cũng là tên của con gái con trai mà quang diệu cũng là tên của con gái nữa. Mà thôi thì như lần lượt đi, dâu rể. Trời đẹp hôm nay ánh nắng vàng, nhớ về ngày cưới pháo dâm gian. Cô dâu xinh xắn tà áo cưới, chú rể mừng vui chén rượu tràn. Cuộc sống 20 năm có dài đâu, hai thằng cũng tính mối tình đầu. Thương với cô công chúa cười vui vẻ, chỉ nguyện hai ta một mái đầu. Vâng thưa toàn thể quý vị, thật đúng là vui từ ngã bảy ngã ba, vui từ phòng cưới vui ra vui về, niềm vui phấn khởi tràn trề. Xin mời cô bác chúng ta cùng chung vui. Thưa toàn thể quý vị, tình yêu là một đề tài mà chắc chắn rằng khi nhắc đến thì chúng ta lại dạo dực nhớ về những ngày tháng thanh xuân tuổi trẻ của chúng ta. Để rồi thì ngày hôm nay khi những thăng trầm của cuộc sống, khi những vui buồn của cuộc sống đã qua đi, thì cô dâu và chú rể lại cùng hồi tưởng lại với một thời kỷ niệm ngày xưa. Và ngay sau đây xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng trở về với ngôi nhà nhỏ nhỏ có cô dâu Minh Đan và chú rể Quang Diệu để chúng ta cùng chứng kiến một buổi lễ kỷ niệm 20 năm ngày cưới này. Vâng thưa toàn thể quý vị, thật đúng là vợ chồng thì như thể con ong, con quấn, con quýt, con trong, con ngoài, và vợ chồng thì như thể con bài, con chẳng chan vợ hút chẳng sợi sợ nào à? Bỏ đi. Vâng ạ, chúc cho anh chị thêm hạnh phúc và có được nhiều niềm vui trong cuộc sống, đặc biệt là tiếng cười luôn nở trên môi. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng đến với ca khúc được mang tên Đám cưới trên đường quê. Muốn làm một cái album MC thì liên hệ với em. Cái này là em nói tào lao thôi. Còn làm chuyên nghiệp nó khác. Làm chuyên nghiệp nó khác.